Tiếp tục cập nhật căng thẳng Mỹ-Trung, Mỹ bác bỏ yêu sách phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông. Liên quan đến Trung Quốc và Nhật Bản, căng thẳng quân sự hai nước đang bị đẩy lên cao vì Đài Loan. Mỹ hy vọng Nhật Hàn giải quyết hòa bình tranh chấp quần đảo Dokdo. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất mở đại sứ quán tại Israel. Ngoại trưởng Mexico lên kế hoạch tranh cử tổng thống năm 2024. 4 người Iran bị buộc tội âm mưu bắt cóc nhà văn Mỹ. Nhóm tin tặc Rebel đột ngột mất sóng sau cảnh báo của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Tổng thống Macron dẫn đầu cuộc diễu hành quân sự nhân ngày Quốc khánh Pháp. Các thông tin đáng chú ý về môi trường. Châu Âu đưa ra quy hoạch tổng thể về khí hậu trong 10 năm tới. NASA và ESA hợp tác chống biến đổi khí hậu. Singapore giới thiệu trang trại năng lượng mặt trời nổi thuộc top lớn nhất thế giới. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 7 vừa qua, Reuters đưa tin Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken bác bỏ các yêu sách hàng hải phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông, đồng thời tuyên bố Mỹ đứng về các nước Đông Nam Á bị Bắc Kinh chèn ép. Phát biểu được ông đưa ra trước cuộc họp trực tuyến với Ngoại trưởng các nước ASEAN. Trong cuộc họp trực tuyến với Ngoại trưởng các nước ASEAN vào ngày 14 tháng 7, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã bác bỏ các yêu sách hàng hải phi pháp của Trung Quốc ở Biển Đông, đồng thời tuyên bố Mỹ đứng về phía các nước Đông Nam Á bị Bắc Kinh chèn ép. Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Blinken cam kết tiếp tục hỗ trợ khu vực Mekong tự do và rộng mở dưới quan hệ đối tác Mekong-Mỹ. Cũng tại hội nghị, Ngoại trưởng Blinken bày tỏ quan ngại sâu sắc về tình hình Myanmar và kêu gọi ASEAN hành động nhằm chấm dứt bạo lực, khôi phục dân chủ tại nước này. Ngoại trưởng Malaysia Himasmuddin Hussein hy vọng cuộc họp này thể hiện cam kết của Mỹ về hợp tác đa phương trong khu vực. Thưa quý vị, trong sách trắng quân sự được phê duyệt bởi chính phủ của Thủ tướng Yoshihide Suga mà Nhật Bản vừa mới phát hành có đề cập đến nguy cơ bùng nổ căng thẳng quân sự giữa nước này với Trung Quốc. Theo đó, Tokyo cho biết Bắc Kinh đang kích động một cuộc khủng hoảng quân sự trong khu vực. Trong những tháng gần đây, Trung Quốc đã tăng cường hoạt động quân sự xung quanh Đài Loan, một lãnh thổ được cai trị dân chủ mà họ coi là của riêng mình, nằm cách không xa các đảo Okinawa của Nhật Bản. Ông Triệu Lập Kiên cũng đã bác bỏ kết luận này của Nhật Bản và gọi đây là hoạt động xây dựng quân sự bình thường. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hồi đầu tháng đã cam kết hoàn thành các phong trào thống nhất và phá bỏ độc lập ở Đài Loan. Trong khi đó, Nhật Bản cho biết họ sẽ hợp lực với Mỹ để bảo vệ Đài Loan khỏi bất kỳ cuộc xâm lược nào, theo truyền thông địa phương. Không những thế, sau khi Nhật Bản công bố sách trắng, Bộ Ngoại giao Đài Loan bày tỏ cảm ơn sự hỗ trợ của chính quyền Tokyo. Lời cảm ơn này chắc chắn sẽ khiến cho Trung Quốc không thể ngồi yên. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ mới đây cho biết, Washington hy vọng Nhật Bản và Hàn Quốc có thể giải quyết tranh chấp quần đảo Dokdo một cách hòa bình. Mặc dù cùng là đồng minh thân thiết của Mỹ và có mối quan hệ kinh tế khăng khít, nhưng chưa bao giờ quan hệ Nhật-Hàn tốt đẹp, chủ yếu do các tranh cãi liên quan đến lịch sử. Quần đảo Dokdo từ lâu đã là nguồn cơn bất hòa giữa hai ông lớn ở châu Á là Nhật Bản và Hàn Quốc. Mới đây trong sách trắng quốc phòng, Nhật cũng nhắc lại yêu cầu chủ quyền của mình với quần đảo này, động thái khiến Seoul thêm một lần nữa tức giận. Quần đảo Dokdo hiện nay do Hàn Quốc quản lý. Đây là quần đảo không người ở nhưng có vị trí chiến lược quan trọng. Nhật Bản cho rằng sau khi trao trả độc lập cho bán đảo Triều Tiên năm 1945, Dokdo không nằm trong phạm vi bàn giao vì lãnh thổ này từ trước là của Nhật. Hiện nay, đối với nhiều người dân Hàn Quốc, giai đoạn Nhật Bản chiếm đóng bán đảo Triều Tiên năm 1910-1945 vẫn là một ký ức vô cùng đau khổ. Cho nên bất kỳ vấn đề nào liên quan đến giai đoạn này đều rất nhạy cảm. Nô lệ thời chiến và tranh chấp quần đảo Dokdo là ví dụ. Việc hai miền Triều Tiên bị chia cắt như hôm nay theo nhiều người dân Hàn Quốc cũng bắt nguồn sâu xa từ giai đoạn Nhật Bản xâm lược này. Hiện tại, hai nước đang đàm phán về khả năng Tổng thống Moon Jae-in tới dự lễ khai mạc Olympic Tokyo 2020 và có cuộc gặp thượng đỉnh với Thủ tướng nước chủ nhà Yoshihide Suga nhằm cải thiện quan hệ. Thời gian qua, Mỹ có nhiều nỗ lực làm trung gian để hai đồng minh lớn của mình giảm bớt bất đồng. Mỹ đang hy vọng sẽ cùng Nhật Bản, Hàn Quốc và nhiều nước châu Á khác hình thành một liên minh mạnh mẽ nhằm đối phó với sự trỗi dậy của Trung Quốc.
Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 7, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE đã chính thức mở đại sứ quán tại Israel trong buổi lễ có sự tham dự của Tổng thống Israel Isaac Herzog. Trước đó, hồi tháng 6, đại sứ quán đầu tiên của Israel tại vùng vịnh đã được khai trương tại thủ đô Abu Dhabi. Tiếp đó, Tổng lãnh sự quán của nhà nước Do Thái cũng được mở tại Dubai. Tháng 8 năm 2020, UAE đã thiết lập quan hệ ngoại giao đầy đủ với Israel, trở thành nước thứ ba ở vùng vịnh thiết lập quan hệ ngoại giao với Israel sau Ai Cập năm 1979 và Jordan năm 1994. Tiếp theo, UAE, Bahrain, Sudan và Morocco đã có động thái tương tự. Các thỏa thuận bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa Israel và UAE, Bahrain do Mỹ làm trung gian đã được ký chính thức vào ngày 15 tháng 9 năm ngoái tại Nhà Trắng. Vừa qua, tại Istanbul, Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar đã thảo luận về các vấn đề an ninh song phương và khu vực với người đồng cấp Ý vào thứ Ba ngày 13 tháng 7. Cả hai cũng thảo luận về những diễn biến mới nhất ở Afghanistan, Libya và Đông Địa Trung Hải. Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ cho biết trong một tuyên bố. Trong tuyên bố chung được đưa ra sau cuộc họp, hai bộ trưởng cho biết cuộc gặp gỡ này mang tính xây dựng và tích cực. Trong đó, ông Akar nhấn mạnh Thổ Nhĩ Kỳ ủng hộ giải quyết các vấn đề ở Aegean và Đông Địa Trung Hải thông qua luật pháp quốc tế, quan hệ láng giềng tốt đẹp và đối thoại, đồng thời khẳng định chắc chắn sẽ tiếp tục cuộc đấu tranh chống lại tất cả rủi ro, mối đe dọa và nguy hiểm. Vừa qua, Bộ trưởng Ngoại giao Mexico Marcelo Ebrard tuyên bố ý định tranh cử tổng thống vào năm 2024 với tư cách là một ứng cử viên của đảng phong trào tái thiết quốc gia Morena cầm quyền. Trong cuộc họp báo hàng ngày của Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador, Ngoại trưởng Marcelo Ebrard xác nhận đã thảo luận về kế hoạch tranh cử tổng thống của ông vào năm 2024 trong một cuộc họp gần đây với bạn bè và những người ủng hộ. Ông Obrador, 61 tuổi, từng thất bại trong nỗ lực trở thành ứng viên tranh cử tổng thống năm 2021. Về phần mình, Tổng thống Mexico Obrador bày tỏ ủng hộ kế hoạch tranh cử của cả hai ứng viên tiềm năng của đảng cánh tả cầm quyền là Ngoại trưởng Ebrard và thị trưởng Mexico City, bà Claudia Sheinbaum. Hai người đều là đồng minh thân cận của Tổng thống López Obrador và được coi là những người có thể kế vị tổng thống khi nhiệm kỳ của ông kết thúc vào năm 2024. Hiến pháp Mexico giới hạn tổng thống chỉ giữ một nhiệm kỳ 6 năm duy nhất và Tổng thống López Obrador đã tuyên bố không tìm cách tái nhiệm dù vẫn còn nhận được sự ủng hộ. Vừa qua, Tổng thống Nepal Bidya Devi Bhandari đã bổ nhiệm ông Sher Bahadur Dubba làm thủ tướng nước này. Đây là lần thứ 5 ông Dubba, 74 tuổi, đảm nhiệm chức vụ này. Theo các quy định của hiến pháp, ông Dubba được yêu cầu lấy phiếu tín nhiệm từ Quốc hội trong vòng 30 ngày kể từ ngày được bổ nhiệm làm thủ tướng. Trước đó, vào ngày 12 tháng 7, Tòa án tối cao Nepal đã ra lệnh khôi phục Hạ viện và chỉ đạo văn phòng Tổng thống bổ nhiệm lãnh đạo đảng Quốc đại đối lập Sher Bahadur Dubba làm thủ tướng mới của nước này trước 17 giờ ngày 13 tháng 7 theo giờ địa phương. Tòa tối cao Nepal đã yêu cầu bổ nhiệm ông Dubba làm thủ tướng trong 2 ngày, trong khi Hạ viện sẽ triệu tập một phiên họp trong 7 ngày. Theo Reuters, mới đây các công tố viên liên bang Mỹ đã buộc tội 4 nhân viên tình báo Iran với cáo buộc âm mưu bắt cóc một nhà văn và nhà hoạt động nhân quyền ở Brooklyn. Trong một thông cáo báo chí, Bộ Tư pháp Mỹ cho biết 4 người Iran đã lên kế hoạch ép buộc đưa nạn nhân đến Iran, nơi mà số phận của nạn nhân sẽ không chắc chắn. Mặc dù bản thông báo không nêu tên nạn nhân, nhưng báo chí xác định nhà văn bị nhóm người Iran tiếp cận là cô Masih Alinejad, người Mỹ gốc Iran, hiện đang làm việc cho Đài Tiếng Nói Mỹ. Theo các công tố viên, cô Masih Alinejad là mục tiêu của cơ quan mật vụ Iran vì có những bài viết liên quan đến chế độ của nước Cộng hòa Hồi giáo này. Cơ quan điều tra Liên bang Mỹ đã đưa cô Masih Alinejad và chồng đến nơi an toàn khi điều tra vụ án. Hiện nay, Iran vẫn chưa đưa ra bất cứ bình luận nào về vụ việc. Trong lễ diễu hành nhân dịp Quốc khánh Pháp hôm thứ Tư 14 tháng 7, vừa qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã xuất hiện trên một chiếc xe quân sự và vẫy tay chào người dân đứng xem ở hai bên đại lộ Champs-Élysées ở Paris. Đây là lần đầu tiên sự kiện Ngày Bastille truyền thống được tổ chức trở lại kể từ khi Covid-19 bắt đầu tấn công nước này. Được biết, 5.000 người tham dự sẽ bắt đầu diễu hành từ tượng đài Khải Hoàng Môn và kết thúc bằng một buổi lễ trên quảng trường Concorde. Trong buổi lễ, thì lực lượng quân đội thuộc chiến dịch Takuba do Pháp dẫn đầu cũng sẽ được tôn vinh. Thưa quý vị, sau khi bị hoãn do đại dịch Covid-19 vào năm ngoái, Hội chợ sách thường niên Hồng Kông vừa được khai mạc trở lại vào thứ Tư vừa rồi. Đây là hội chợ sách đầu tiên được khai mạc sau khi luật an ninh quốc gia mới gây tranh cãi bắt đầu có hiệu lực. Dấy lên nhiều lo ngại về việc các cuốn sách được trưng bày có thể bị kiểm duyệt. Đại diện của chính quyền cho biết tuy nội dung của các cuốn sách này vẫn sẽ được giữ nguyên, song người dân cần lựa chọn các cuốn sách có quan điểm chính trị sao cho phù hợp với bản thân mình.
Hội chợ sách hàng năm của Hồng Kông đã mở cửa cho công chúng vào ngày thứ Tư 14 tháng 7. Sự kiện đầu tiên được bắt đầu vào năm 1990. Tuy nhiên năm nay, hội chợ diễn ra trong tâm lý khá dè dặt do người dân đặc khu này lo lắng về luật an ninh quốc gia mới có hiệu lực từ năm ngoái. Hội đồng Phát triển Thương mại Hồng Kông, đơn vị tổ chức hội sách cho biết sách sẽ không trải qua quá trình kiểm duyệt, nhưng những người tham gia triển lãm phải tự kiểm duyệt. Bao nhiêu năm rồi từ hội sách đầu tiên mà tôi tham gia đến giờ, hội sách năm nay là nguy hiểm nhất. Trước đây chúng tôi không lo như vậy, nhưng lần này công tác tự kiểm duyệt của chúng tôi quá nghiêm trọng. Chúng tôi phải đọc kỹ từng cuốn sách mà chúng tôi sắp trưng bày. Đây là một điều rất đáng buồn, không nên xảy ra. Nhưng để tránh những rắc rối không đáng có, chúng tôi phải làm nhiều hơn. Lần đầu tiên, nhà xuất bản kỳ cựu của Hồng Kông Jimmy Pang sẽ không trưng bày bất kỳ cuốn sách chính trị nào tại gian hàng của mình. Theo ghi nhận của những người tham gia, hội sách năm nay thiếu bóng dáng của những cuốn sách về chính trị. Theo Reuters, trong tuần này, Liên minh châu Âu sẽ đi đầu trong việc hành động vì khí hậu với một loạt kế hoạch đầy tham vọng nhằm cắt giảm đáng kể lượng khí thải trong thập kỷ tới. Nếu được thông qua, quy hoạch tổng thể về khí hậu này sẽ đưa EU, khối kinh tế lớn thứ 3 thế giới, đi đúng hướng để đạt được mục tiêu tới năm 2030 là giảm 55% lượng khí thải làm trái đất ấm lên so với mức năm 1990. Trong tuần này, Liên minh châu Âu sẽ đi đầu trong việc hành động vì khí hậu với một loạt kế hoạch đầy tham vọng nhằm cắt giảm đáng kể lượng khí thải trong thập kỷ tới. Nếu được thông qua, quy hoạch tổng thể về khí hậu này sẽ đưa EU, khối kinh tế lớn thứ 3 thế giới, đi đúng hướng để đạt được mục tiêu tới năm 2030 là giảm 55% lượng khí thải làm trái đất ấm lên so với mức năm 1990. 27 quốc gia thành viên EU và Nghị viện châu Âu sẽ đàm phán trong nhiều tháng tới về gói Fit for 55 được công bố vào ngày 7 tháng 7. Các nền kinh tế lớn khác gồm Trung Quốc và Mỹ, hai quốc gia phát thải hàng đầu thế giới, đã cam kết đạt được mức phát thải ròng bằng không mà theo các nhà khoa học thế giới phải đạt được vào năm 2050 để tránh biến đổi khí hậu gây hậu quả thảm khốc. EU là nhóm quốc gia đầu tiên với 25 triệu doanh nghiệp và gần 0,5 tỷ người sửa đổi luật pháp để thúc đẩy các lựa chọn xanh hơn trong thập kỷ này. Hoạt động phát thải trong lĩnh vực sản xuất điện của châu Âu đang giảm nhanh, nhưng các lĩnh vực khác vẫn chưa được cải thiện. Phát thải từ quá trình ô tô, máy bay và tàu lưu thông chiếm 1/4 tổng lượng phát thải của EU và con số này đang tăng lên. Ủy ban châu Âu cam kết sẽ lập ra một quỹ xã hội để hỗ trợ các hộ gia đình có thu nhập thấp khỏi tình trạng tăng chi phí và đang kêu gọi quốc gia sử dụng quỹ phục hồi Covid-19 trị giá 800 tỷ euro của EU để giúp người dân cách nhiệt nhà cửa và tạo việc làm trong các ngành công nghệ sạch như năng lượng hydro. Vừa qua, ESA đã ra tuyên bố nêu rõ để đảm bảo dữ liệu từ các vệ tinh quan sát trái đất được sử dụng một cách khoa học hơn và mang tới lợi ích tốt nhất cho con người. ESA và NASA đã thiết lập mối quan hệ đối tác chiến lược trong lĩnh vực khoa học trái đất và biến đổi khí hậu. Mối quan hệ này được hợp thức hóa vào ngày 13 tháng 7 thông qua lễ ký kết giữa Tổng giám đốc ESA Joseph Aschbacher và Giám đốc NASA Bill Nelson. Vào ngày 13 tháng 7, Tổng giám đốc ESA Joseph Aschbacher và Giám đốc NASA Bill Nelson đã ký kết để thiết lập mối quan hệ đối tác chiến lược trong lĩnh vực khoa học trái đất và biến đổi khí hậu. Trong tuyên bố được đưa ra sau buổi ký kết, hai bên nhấn mạnh quyết định này nhằm mở đường cho nỗ lực ứng phó toàn cầu với biến đổi khí hậu thông qua giám sát trái đất và môi trường trên trái đất với các nỗ lực tích hợp trong việc quan sát, nghiên cứu và ứng dụng khoa học trái đất. Tổng giám đốc ESA Aschbacher khẳng định không gian là điểm thuận lợi nhất để đo lường và giám sát biến đổi khí hậu và hợp lực cũng là chìa khóa để giải quyết vấn đề toàn cầu này. Hội nghị lần thứ 26 các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hiệp Quốc về biến đổi khí hậu COP26 vào tháng 11 tới sẽ tạo cơ hội tiếp tục biến không gian trở thành một phần không thể thiếu trong giải pháp nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu. Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 7 vừa qua, Singapore đã cho ra mắt một trong những trang trại năng lượng mặt trời nổi lớn nhất thế giới, trải dài trên diện tích tương đương 45 sân bóng đá và sản xuất đủ điện để cung cấp năng lượng cho 5 nhà máy xử lý nước trên đảo. Dự án là một phần trong nỗ lực của đảo quốc Đông Nam Á đáp ứng mục tiêu tăng gấp 4 lần sản lượng năng lượng mặt trời vào năm 2025, giúp giải quyết tình trạng biến đổi khí hậu. Nằm trên một hồ chứa ở phía tây Singapore, trang trại điện mặt trời PV công suất cực đại 60 MW đã được xây dựng bởi một công ty con thuộc sở hữu hoàn toàn của Sembcorp Industries. Thực tế, năng lượng mặt trời là một trong những nguồn năng lượng xanh quan trọng nhất. Với kinh nghiệm mà chúng tôi có được và khả năng xây dựng, chúng tôi hy vọng sẽ xây dựng nhiều nhà máy năng lượng mặt trời nổi hơn, không chỉ ở Singapore mà còn ở nhiều nước khác trong khu vực. Trang trại năng lượng mặt trời có thể giúp giảm lượng khí thải carbon khoảng 32 kiloton hàng năm, tương đương với loại bỏ 7.000 chiếc ô tô ra. Theo một tuyên bố chung của công ty và cơ quan cấp nước quốc gia Singapore Pub,
Trái ngược với các tấm pin mặt trời trên mái nhà thông thường, tấm nổi hoạt động tốt hơn từ 5 đến 15% do tác động làm mát của nước và không bị ảnh hưởng bởi việc che chắn từ các tòa nhà khác. Điện năng sẽ được tạo ra từ 122.000 tấm pin mặt trời trên khu đất rộng 45 ha, sẽ đưa Singapore trở thành một trong số ít quốc gia trên thế giới có hệ thống xử lý nước hoàn toàn bằng năng lượng bền vững. Để xoa dịu những lo ngại về tác động môi trường của các dự án như vậy, Pop cho biết một cuộc đánh giá đã được tiến hành trước khi lắp đặt các tấm pin mặt trời để đảm bảo không có tác động đáng kể đến động vật hoang dã hoặc chất lượng nước. Các tấm pin mặt trời được thiết kế để tồn tại trong 25 năm và máy bay không người lái sẽ được sử dụng để hỗ trợ bảo trì. Hiện tại, có 4 dự án tấm pin mặt trời nổi khác đang được triển khai ở Singapore. Thưa quý vị, theo Reuters, vừa qua nhóm tin tặc được cho là đến từ Nga Revo dường như đã biến mất khỏi mạng web đen, nơi nhóm người này duy trì một số trang ghi lại các hoạt động của mình. Trong đó có một trang được gọi là Happy Blog. Hiện vẫn chưa biết các web này đang tạm thời ngưng hoạt động hay đã chuyển tất cả cơ sở hạ tầng vào trạng thái ngoại tuyến offline. Tình trạng này diễn ra chỉ vài ngày sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết đã thúc ép Tổng thống Nga Vladimir Putin hành động chống lại tin tặc ở Nga, vốn được cho là nguyên nhân gây ra các cuộc tấn công ransomware nghiêm trọng gần đây nhắm vào các công ty lớn của Mỹ. Hiện tại, Cục Điều tra Liên bang Mỹ, Cơ quan An ninh mạng và cơ sở hạ tầng và Nhà Trắng đều không trả lời yêu cầu về bình luận. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng từ chối trả lời, nói rằng ông không biết về việc ngừng hoạt động của Revo. Theo dữ liệu mới nhất của Hải quan Trung Quốc, trong nửa đầu năm 2021, ngoại thương của nước này tăng trưởng ổn định, duy trì mức tăng trưởng 2 con số với các đối tác thương mại lớn. Tốc độ tăng trưởng nhanh chóng được ghi nhận với các nước dọc theo vành đai và con đường. Cụ thể, xuất nhập khẩu của Trung Quốc sang ASEAN, EU, Mỹ và Nhật Bản tính bằng đồng nhân dân tệ lần lượt là 2,66 nghìn tỷ, 2,52 nghìn tỷ, 2,21 và 1,18 nghìn tỷ. Tăng trưởng so với cùng kỳ năm ngoái lần lượt là 27,8%, 26,7%, 34,6% và 14,5%. Trong số đó, ASEAN là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc, chiếm 14,7% tổng giá trị ngoại thương của Trung Quốc. Trong cùng thời kỳ, xuất nhập khẩu của Trung Quốc với các nước dọc theo vành đai và con đường đạt tổng cộng 5,35 nghìn tỷ nhân dân tệ, tăng 27,5% so với cùng kỳ năm ngoái. Theo báo cáo mới nhất do Cục Bưu điện Nhà nước Trung Quốc công bố, lĩnh vực chuyển phát nhanh của nước này có tốc độ tăng trưởng ổn định trong tháng 6. Cụ thể, chỉ số phát triển chuyển phát nhanh của Trung Quốc đứng ở mức 390 điểm trong tháng 6, tăng 7,1% so với cùng kỳ năm ngoái. Có được thành quả này là do sự trợ giúp của các phương tiện công nghệ cao như thiết bị phân loại trí tuệ và hệ thống điện toán đám mây. Nhờ đó mà tính linh hoạt, hiệu quả và độ chính xác của các dịch vụ chuyển phát nhanh đã được tăng lên đáng kể, đẩy doanh thu tăng 12%. Mức độ hài lòng của người dùng đối với dịch vụ chuyển phát nhanh là hơn 79 điểm, cao hơn 1,1 điểm so với cùng kỳ năm ngoái. Dự kiến vào mùa cao điểm cuối năm, tốc độ tăng trưởng của ngành chuyển phát nhanh sẽ đạt khoảng 27%. Theo một cuộc họp báo do Ngân hàng Trung ương Trung Quốc tổ chức hôm thứ Ba vừa qua, khu vực tài chính đã hỗ trợ có mục tiêu cho các khu vực quan trọng, cho các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ, cũng như lĩnh vực sản xuất trong 6 tháng đầu năm nay. Các số liệu thống kê cho thấy trong nửa đầu năm nay, khu vực tài chính của Trung Quốc đã tăng trưởng với tốc độ vừa phải và tính thanh khoản tương đối hợp lý. Vào cuối tháng 6, cung tiền M2 đã tăng 8,6% so với cùng kỳ năm ngoái, trong khi tài chính xã hội tăng 11%. Thêm vào đó, số dư cho vay bao gồm cho các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ đã tăng 31% so với cùng kỳ năm ngoái. Tốc độ tăng trưởng cho vay trung và dài hạn đối với lĩnh vực sản xuất duy trì trên 40% trong 4 tháng liên tiếp. Ngân hàng Trung ương nhấn mạnh chính sách tiền tệ của Trung Quốc về cơ bản đã trở lại trạng thái bình thường trước đại dịch, duy trì vị trí dẫn đầu trong số các chính sách vĩ mô toàn cầu. Vừa qua, Chủ tịch IOC Thomas Bach cho biết tổ chức này đã chấp nhận quyết định không có khán giả tại Thế vận hội Olympic sắp tới với một trái tim nặng nề. Tuy nhiên, họ vẫn yên tâm rằng các đài truyền hình hoặc các phương tiện truyền thông có thể đưa ra những cách để khiến các vận động viên nhận được sự ủng hộ. Đầu tháng này, các nhà tổ chức Thế vận hội Tokyo đã quyết định tổ chức sự kiện năm nay sẽ diễn ra mà không có khán giả, trong bối cảnh Covid-19 đang hoành hành, buộc Nhật Bản phải ban bố tình trạng khẩn cấp tại thủ đô. Không có khán giả, Nhật Bản giờ đây đã hết hy vọng về một Thế vận hội với những cảnh tượng hoành tráng và rực rỡ. Chính phủ và các nhà tổ chức từ lâu đã coi sự kiện này là một cơ hội để thể hiện sự phục hồi của đất nước sau trận động đất và khủng hoảng hạt nhân năm 2011. Lệnh cấm khán giả cũng sẽ khiến các nhà tổ chức mất doanh thu hàng trăm triệu đô la Mỹ. Thay vào đó, IOC chỉ biết hy vọng rằng các đài truyền hình và các cơ quan truyền thông tăng cường quảng bá cho Thế vận hội giúp hạn chế thiệt hại gây ra.
Thưa quý vị, trong một không khí ít tươi vui và tích cực hơn so với ngày Quốc khánh, các chủ nhà hàng và quán cà phê trên khắp nước Pháp đang bày tỏ sự lo lắng và tức giận sau khi Tổng thống Pháp Macron ra quy định buộc các nhân viên phục vụ phải kiểm tra giấy chứng nhận sức khỏe của các thực khách trước khi cho họ vào dùng bữa. Các chủ nhà hàng cho rằng với tình hình kinh doanh vốn đã quá khó khăn, quy định ngặt nghèo này chẳng khác gì đổ dầu vào lửa. Theo các chủ nhà hàng, việc buộc nhân viên của họ phải kiểm tra giấy chứng nhận sức khỏe của thực khách là một cơn ác mộng. Điều này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến doanh thu của họ. Đại diện của các hiệp hội và công đoàn ngành nhà hàng đã gặp Bộ trưởng Tài chính Bruno Le Maire hôm thứ Ba và yêu cầu lùi biện pháp này sang tháng 9. Tuy nhiên, yêu cầu này đã bị từ chối. Về phần mình, các chủ nhà hàng hy vọng chính phủ ít nhất sẽ cung cấp một quy trình chăm sóc sức khỏe và có thể bổ sung nhân sự để hỗ trợ họ kiểm tra. Về phía nhà hàng, trong khi một số bày tỏ khó chịu trước thông báo này, những người khác cho rằng đó là một sự bất tiện không đáng kể. Vừa qua, một chú voi con lạc đàn và bị thương nặng ở phía Tây Nam Trung Quốc đã được cứu sống. Người dân địa phương đã nhìn thấy chú voi con nặng khoảng 180 kg, một mình trên đồi chè, vật lộn với vết thương nhiễm trùng ở chân vào ngày 10 tháng 7. Theo CCTV, vết thương của con voi có thể đe dọa đến tính mạng nếu nhà chức trách không đến và xử lý. Đoạn phim trên các phương tiện truyền thông Trung Quốc cho thấy khoảng 10 nhân viên cứu hộ và cảnh sát đã vây quanh con vật trong rừng. Họ buộc các chi của nó bằng dây và khiêng nó lên một chiếc xe tải. Con voi sau đó được chuyển đến trung tâm cứu hộ cách đó 100 km. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.